Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ôi không được. Cách nào? Không được đây. Hiểu. Được không đây? Một hạt vô lý. Vô cái cuồng. Khoái quá. Gì nè. Ôi à. Có thiệt cái chứ.
một hạt này. Ôi, có thiệt cái chứ. Ôi, ôi, ôi. Hai tay cái cách mặt quá. Ôi, ôi. Ôi. Độc quá. Nặng quá. Nặng dữ vậy. Mệt quá. Nặng dữ vậy. Ôi. Ôi. Thứ khỉ rồi đó nặng. Mày nó nặng dữ rồi đó. Không nổi vậy chứ. Còn cái đắp nữa. Trời chết mẹ luôn.
sạch á, mặn quá. Ôi chà, mệt. Xếp tôi gỗ rồi, trời cho đẹp tệ. Men quýt đen men. Ôi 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 ôi, nặng dữ nè. Ôi da, ui, dài được là khỏe. Đuôi ạ, mà đây ra cái chợ đừ luôn. Bây giờ phải cố với anh theo. Cái lỗ mặn ăn tức mẹ luôn. Bây giờ bán bẹt ở đây. Đúng như ông Giang 50 kg hả? Ông ơi cái bữa nào thấy cháy rồi. Đâu có 5.000 Không. dạ.
Thêm hành nữa. Cô không thải cho cô nha. Đâu có sao Đủ đâu. chị. Bình thường. Ngồi đi. Xin đó chị. Bên trái vậy. Không biết là ngắn cái là con thích hùm á. Mua con bán hết, mua hết đi. Ấy nghĩ là cái bán Hết bố xe bán luôn. bố bán cái hại giá bớt chút cái con đó luôn. Nhiêu? Phải nhiều cái thế thường thường là 10.000 cái, bây giờ cô lấy hết là cái Ý là hết tiền đó rồi. 40. Rồi 40 còn tém tiền cái đâu con cái đâu lấy bao đâu. Không có. Không có luôn hả? Bây giờ như nè. Không rồi muộn đi, sách vô. Cái hùm nhiêu? 10.000 luôn chị. 42. 50 luôn đi. 50. Vậy đi, cho gọn đi. Vậy là quá rẻ đó chị à. Hết luôn hả? Mua vé. Lên con vé. Có tiền quý Xin đi giày. chị. Dạ 40 Quý giày mua đồ về tứ rồi. Trả. Dạ học sinh có. Dạ 40, bị nhận 40 rồi. Xin. Ba cái 55.000 chị. Ba. Mình cái bệnh nấu cháo làm hấp cơm Nấu rồi rồi bỏ vô rồi làm cái đấy rồi. giỡn rồi. Cho con cũng phải lấy tiền ăn dài hả? Lại cái về cái mình hấp hộp nấu cơm á, mình gọi vô cơm. Ủa? Ai đâu mà mua nhanh thế đủ vậy. Bây giờ chê rồi ta nhanh quá hả? Cái này Bà chê không? Nói ông này ông banh là đủ tài thôi. Đó, có khi cái trái ngon ngon mình bán 10.000, cái nhỏ nhỏ cái tay mua xô hết luôn. Ví dụ cái tổng cộng là cái 10.000 người ta mình bán khác. Đó. còn chờ trước còn có người ta khó lắm. Thì đúng rồi, bán có người này người kia với bố. Cái người nào khó là mình bán mình nói giá cho bả đi luôn. Còn cái người nào cái nữa thực tại mình nói Đúng rồi. giá. Nào vườn bố được mấy hết lận. Tôi thì ít nhưng mà giờ Thu nhập không? Tại sao này còn có con nuôi lại cho mình nữa? đúng rồi. Chứ mình làm cho con chứ mình làm ra. Cái gì cũng vậy đó. Chế sáng chế. Sáng đi không? Mua dây mua rồi về trồng rau rồi tứ. Đúng rồi. Mà già rồi mình làm cái vườn sức khỏe nha. Chú ngồi quán nha, con về trước còn lo mua dây mua rồi về tứ đó đã nha. Rồi, năm mới phát tài nha bố. Đâu bữa nào gặp lại. Dạ ông bán cái gì á? Dạ rồi ông gặp được mua trái. Dạ, bà kia mua hết rồi. Xanh làm gọi cũng được mà.
lớn dần. Cái môi tao cho người giữ cái này. Được á. Cái này lỗ nó lớn xài được. Bán Lên bữa này, lên 8 kg. 8 kg nó sẽ được. bữa đó là 2 tỷ mà bây giờ là có mua thì Lấy của 8 kg này có không? 832 320 còn lấy bạn ông 301 này đúng không? Đúng không? Năm ngàn à? Có 5 ngàn. Có 5 ngàn. Bây giờ con ngàn nữa. Có 2 triệu. Đúng chưa? được đồng nào thám hết. Đó, bán ra đó mấy. May quá sang mùa bán được ít đào. Sáng gặp hay đúng đủ nhiều mình hết mừng ghê. Bán mà được cứ vậy.
sáng thì nó đèn nhức nước nhảy phân đó gì không lên phân xuống là lên hết. Nhức nước nhảy phân đó. Chạy cắt cái này tục rửa ra rồi nấu ăn rồi ngủ. Ồ, lạnh rồi, thấy lạnh rồi. Mai nước non thoải mái. Thế đó. Đấy. Lạnh gạo ẩm bằng.
Lắm thầm mệt quá. Được rồi. Nó khó. Ôi. Chắc bữa nào đi ban kiếm mấy đồng mua cái đống đèn vô đây nữa.
ngon quá. Ngày mình lặn lội vất vả chứ tối giờ thanh tịnh làm ai vậy là thích nhất. Ôi, ăn nó muốn no rồi. Không cô lâu lâu ăn bữa rồi nó ngon. Âm giờ để bóng đèn đây, ngủ bên trong cho nó sáng được rồi. Phải đợi vậy thôi chứ còn thiếu gì nữa đâu. Đuôi thôi. Đây là tình nhất. Để con đèn đó ngủ được, để ở trong này ngủ khó ngủ quá. Ôi có cho cái này thấp mũi đỡ khô mũi căng chừng. Hiu hiu.